Mời mọi người uống trà ăn sau buổi sáng với mình nha. Thì uống trà ăn sau buổi sáng thì nó sẽ giúp mình thanh lọc cơ thể sau một đêm nghỉ ngơi, để nó sẽ đào thải ra bên ngoài. Rồi nó giúp mình giải nhiệt nè, rồi nó hỗ trợ những vấn đề xơ gan, viêm gan như là men gan cao rồi này nọ. Nói chung tất cả những vấn đề về gan thì có thể hỗ trợ được anh chị ha. Mình thì ngày nào cũng nấu nấu như vậy và uống cả ngày luôn. Sản phẩm thì em có để ở dưới giỏ hàng, anh chị nào có quan tâm thì mình kích vào xem tham khảo nha.